Trời chập tối, cặp đôi trẻ tuổi tay trong tay bước ra khỏi rạp chiếu phim. Say sưa trò chuyện, họ không biết phía sau bức tường, tên cướp ăn mặc kỳ lạ đang đu người chờ sẵn. Bên kia đường, một tên khác ôm cột điện theo dõi. Rồi cùng một lúc, từ mọi xó xỉnh, toán cướp kỳ quặc nhào ra trong những chiếc váy chống nắng màu mè, trùm kín mít từ đầu tới chân như ninja. Chúng lấy thế uy hiếp đôi trẻ. Cặp đôi sửng sốt vì bị bao vây, lại gặp tên ninja đung đưa xuống ngay giữa đầu họ, hăm dọa đòi lấy bịch bắp. Mở ba lô, chàng trai lấy Sting, không quên đưa cho cô bạn gái. Cả hai cùng muốn và ngay lập tức tỏa ra luồng điện mạnh mẽ. Sting với công thức nhân sâm và vị dâu sảng khoái, làm toán cướp lóa mắt, giật mình lùi lại. Cô gái bắt lấy cơ hội, tung bịch bắp rang đang cầm lên trời. Chàng trai nhảy lên, bắn những hạt bắp về phía toán cướp. cho bạn nguồn năng lượng bứt phá. Những hạt bắp mạnh mẽ như những viên đạn lao thẳng vào một tên cướp. Cô gái tận dụng xông lên, liên tiếp bắn vào những tên còn lại. Để sống trọn khoảnh khắc thỏa sức phiêu lưu. Tên cướp trên giày trúng đạn bật ngửa ra sau, làm hai tên khác cũng đột nhào. Toán cướp ôm đầu chạy trốn. Cặp đôi cùng tay ăn mừng, vui vẻ bước về nhà. Kết thúc với hình ảnh sản phẩm và slogan: Sting bật năng lượng sống bứt phá.